Cô ấy mới 31 tuổi đã mất đi phương hướng sống, không kết bạn, không yêu đương, cuộc sống đơn độc lặp lại mỗi ngày và hoàn toàn không biết ý nghĩa của cuộc sống là gì. Sở thích lớn nhất là cúi đầu lướt điện thoại khi đi bộ, lướt điện thoại khi ăn, lướt điện thoại khi đi xe buýt. Thật không dễ dàng để chào đón kỳ nghỉ. Cô ngủ đến khi tự tỉnh lại, đói thì ăn, khát thì uống, xem các chương trình tạp kỹ giết thời gian, không có bạn bè và vòng kết nối xã hội, không có đối tượng, dường như tất cả trên đời đều không liên quan gì đến cô. Nhưng không ngờ thói quen sống tách biệt với xã hội lại khiến cô bị vấn đề về tâm lý. Hôm nay tan làm, cô đột nhiên nhận ra có một người đàn ông nhìn mình, dường như luôn nhìn trộm cô với ý định xấu. Mỗi lần cô đi ngang qua, anh ta luôn nói điều vô nghĩa không liên quan. Tôi thấy trên mạng nói rằng nếu châm thuốc bằng diêm thì vị sẽ khác hẳn, nhưng khi tôi thử thì khói cũng khác luôn. Vì cô sống một mình nên luôn cảm thấy bất an với hắn, sợ hắn đột nhiên làm gì đó với mình. Nhưng điều kỳ lạ là anh ta đã sống ở đây 1 tháng rồi, ngoại trừ việc nhìn trộm, thỉnh thoảng nói chuyện vô nghĩa, có vẻ như người đàn ông ấy không hề làm điều gì quá đáng với cô. Cho đến khi chủ nhà bên cạnh nói, cô gái cuối cùng cũng biết, hóa ra là người đàn ông luôn nhìn trộm mình đã chết cách đây 1 tuần. Sáng nay tôi vẫn thấy, ôi trời, không xong rồi. Nghe nói xác đã thối rữa, gây náo loạn cả khu, còn bị chôn vùi trong đống tạp chí chất như núi. Toàn là người mẫu khỏa thân. Nghe xong chuyện này, cô không khỏi cảm thấy sợ hãi. Nếu người hàng xóm đã chết 1 tuần, vậy những gì cô nhìn thấy mấy ngày nay có phải là ma không? Cô nằm mơ màng trên giường, cố gắng nhớ lại những ngày qua và người đàn ông kỳ lạ đó, nó cứ hiện lên trong đầu cô. Cuối cùng, cô đi đến một kết luận, cô nghi ngờ tinh thần của mình có vấn đề, cho nên mới có thể tưởng tượng ra rằng có người nhìn trộm mình, tự làm bản thân sợ hãi. Ngay cả khi biết tin mẹ đột ngột qua đời, cô cũng không có một chút đau buồn nào. Nhưng cho dù cô có vấn đề về tinh thần thì mẹ cô cũng đã qua đời rồi. Mỗi tháng khi công ty thống kê thành tích, cô ấy luôn đứng đầu. Nào, chú ý đây, kết quả tháng trước đã có rồi. Tháng này là của chúng ta. Lại giữ vững ngôi đầu nhé, cùng tuyên dương nào. Ngỡ rằng một cô gái vừa xinh đẹp lại xuất sắc như thế sẽ có biết bao bạn bè vây quanh, cùng những tràng pháo tay tán thưởng. Nhưng sự thật lại hoàn toàn ngược lại. Gina thật ra ghét nhất ở chung với người khác, ghét mọi thứ xung quanh. Ngoài công việc, cô ấy đeo tai nghe hầu như mọi lúc để tự cô lập mình với thế giới bên ngoài. Nhưng cô cầm điện thoại mà chẳng biết đang xem gì. Thậm chí có lúc chính bản thân cô cũng không biết mình nên xem gì, nhưng vẫn đeo tai nghe như mọi khi. Dường như cô đang dùng tai nghe vẽ ra một ranh giới vô hình, tự cô lập mình khỏi thế giới, ngăn không cho bất kỳ ai có thể chạm vào. Sau một ngày bận rộn trở về nhà, Gina sẽ như thường lệ gọi một suất đồ ăn đã ngán đến tận cổ, chọn chương trình tivi quen thuộc, rồi ngồi trên chiếc giường bừa bộn, vừa xem vừa ăn tối một cách chậm rãi. Phòng bên đột nhiên có tiếng động lớn. Gina nhanh tay giữ lấy cái bàn, sợ bữa tối sẽ làm bẩn giường. Và sau khi rung chuyển lắng xuống, cô cũng không bận tâm, như thể không liên quan gì đến mình. Cho đến khi cơn buồn ngủ ập đến, cô lại vùi mình trên chiếc giường thân thuộc. Khi mặt trời mọc vào ngày hôm sau, Gina lại bắt đầu lặp lại cuộc sống ngày hôm qua. Có vẻ như ngoại trừ ngày thay đổi, thời tiết trở nên lạnh hơn, thế giới Gina hình như cũng không có gì thay đổi. Nhưng khi cô xuống dưới nhà để hút thuốc, người cha đã ly hôn với mẹ nhiều năm báo cho cô tin mẹ cô vừa mới qua đời vì bệnh vài phút trước, nên họ cần cô nhanh chóng về ngay. Ký xác nhận chuyển giao thừa kế. Nghe tin mẹ qua đời, trái tim ảm đạm, dường như có một cơn gió lạnh thổi qua, nhưng cũng chỉ lướt qua, không để lại dấu vết gì. Sắc mặt cô vẫn bình thường như vậy, khói thuốc nồng nặc như muốn dìm nỗi đau chết chóc vào quên lãng. Sau đó, Gina chỉ xin nghỉ 2 ngày, về lo hậu sự cho đám tang của mẹ và đối mặt với người cha đã bỏ rơi mình. Cô thậm chí không nói một lời chào, chỉ lặng lẽ ngồi đó, chờ vị luật sư phụ trách thừa kế đến nhà gặp mặt. Chờ khi người cha đi ra mở cửa, cô nhân cơ hội len lấy thẻ nhớ trong camera ra, bên trong ghi lại hình ảnh của bà trước khi mất. Giờ phút ấy đã trở thành nỗi khắc khoải duy nhất của Gina. Vị luật sư lấy ra bản di chúc, kiên nhẫn giải thích với cô, nhưng cô đóng dấu vào di chúc mà không cần suy nghĩ. Và từ đó, Gina hoàn toàn xa rời cha mình, trở lại tiếp tục công việc hàng ngày. Rồi lại đến cuối tháng, lại đạt thành tích đứng đâu. Nhưng giống như sự xuất hiện của người cha và cái chết của mẹ, cô vẫn bình tâm như chẳng có chuyện gì. Ba chủ thấy vậy không khỏi khen ngợi Gina. Mặc dù cô đã nghỉ 2 ngày để giải quyết việc gia đình, nhưng vẫn có thể đánh bại tất cả mọi người để giành vị trí đầu. Thật là tận tâm, nhưng đâu ai biết đằng sau khuôn mặt tĩnh lặng như nước của Gina lại chất chứa nỗi cô đơn và tê dại kéo dài. Đó là bị xã hội đàn áp, bị cuộc sống đè nén, bị những chuyện vụn vặt trong đời giày xéo. Tâm hồn cô cũng lặng lẽ như gương mặt ấy. Trong căn phòng nhỏ bé đó, ngoại trừ cô, dường như không còn chỗ cho bất kỳ ai. Thậm chí cuộc sống của cô đã yên ả đến mức chỉ cần không ai bước vào thì mọi thứ vẫn cứ lặng lẽ trôi qua. Vậy mà một chuyện nhỏ xảy ra sau đó lại khiến mặt hồ yên ả trong đời cô gợn lên những làn sóng nhẹ. Và từ đó, thái độ của cô đối với cuộc sống cũng dần thay đổi. Bởi vì thành tích rất xuất sắc, công ty muốn Gina chịu trách nhiệm đào tạo một thực tập sinh mới.
Vừa nghe câu nói đó, vẻ mặt Gina thể hiện vẻ chống đối. Cô không muốn bất cứ điều gì làm phiền cuộc sống của mình. Cuối cùng phải miễn cưỡng đồng ý. Sugin, cô thực tập sinh mới vui tươi, vừa tốt nghiệp đại học với đầy nhiệt huyết, chưa từng nếm trải sóng gió cuộc đời nên tràn đầy hy vọng về công việc đầu tiên, luôn tò mò với mọi thứ, chụp chỗ làm việc rồi đăng lên để khoe với bạn bè, nhìn mọi thứ với đôi mắt tò mò. Khi nhìn thấy Gina đi tới, cô nhiệt tình chào hỏi, nhưng cô càng nhiệt tình, Gina càng không biết phải làm gì. Cô né tránh tìm tới cấp trên, tự hỏi bản thân có cần thiết phải làm điều này không, nhưng cấp trên lại trả lời khô khan. Cô đã đồng ý rồi mà, giờ lại sao vậy? Cô chỉ có thể miễn cưỡng trở lại bàn làm việc, đeo tai nghe và bắt đầu một ngày làm việc. Trong ánh mắt Gina, như thể mọi thứ xung quanh đều vô hình. Nhưng khi cuộc gọi đầu bắt đầu, Gina lại trở nên năng động, nhiệt tình và kiên nhẫn giải quyết vấn đề cho khách hàng. Cô tự biến mình thành hai thái cực, một nửa là lạnh, một nửa là nóng, giữ lạnh lẽo cho bản thân và xung quanh, và giữ ấm áp dành cho người lạ. Cả một buổi sáng, cô đối với Sugin, nói tổng cộng không quá 10 câu. Sugin ở bên cạnh, bối rối lắng nghe. Dường như, con người trưởng thành chính là nhờ vào những cú tát tàn nhẫn của cuộc đời, sự hà khắc của những người đi trước, sự hạ thấp từ những người đồng lứa, và cả những khoảnh khắc tăm tối mà ta phải một mình vượt qua. Chỉ có thể vượt qua những điều này mới có thể gọi là niết bàn tái sinh theo đúng nghĩa. Cuộc đời của Gina đã chết trên đường niết bàn, cũng gần như mất đi khả năng tái sinh. Nhưng Sugin giống như một bông hoa phía trước, biết rõ phía trước là mưa bão, nhưng vẫn sống chết đi về phía đó. Cô muốn có thêm kinh nghiệm để cùng tồn tại với xã hội này. Vì vậy, cô đã đuổi theo Gina sau giờ tan làm. Gina trả lời rằng nơi cô đi rất xa, trên thực tế là muốn lấy lý do này để tránh mặt Sugin, nhưng cô lại đánh giá thấp sự nhiệt tình của Sugin. Cô không chỉ ở bên cạnh Gina mà còn liên tục nói chuyện với cô ấy. Khi biết Gina luôn một mình, Sugin cũng chua xót thốt lên, tôi không thể chịu nổi sự cô đơn. Người ngoài nhìn vào sẽ nghĩ tôi chẳng có lấy một người bạn. Lắng nghe những lời than thở của Sugin, nội tâm của Gina dường như có chút sóng gió. Những gì cô ấy vừa nói, có phải cũng đang nói chính mình không? Hình mẫu lý tưởng nhất trong lòng họ, và theo một nghĩa nào đó, họ cũng như tấm gương phản chiếu lẫn nhau. Gina trong mắt Sugin, nhìn thấy quá khứ, bản thân đã từng nhiệt tình như cô ấy. Nhưng lúc này, Sugin còn lâu mới nhận ra, phần lớn những người đang cùng tồn tại trong xã hội này, chẳng bao lâu nữa rồi cũng sẽ sống thành phiên bản mà chính họ từng căm ghét nhất. Giống như Gina, cô đơn và tê dại, những gì cô ấy ám chỉ đương nhiên cũng là hình ảnh thu nhỏ của hàng ngàn người lao động. Chỉ tiếc rằng Gina đã tê dại quá lâu, chẳng còn biết phải thoát ra sao nữa. Cô đã sớm mất đi dũng khí để người khác đi vào lòng mình, cũng không có dũng khí rời khỏi công ty. Xét từ điểm này mà thấy, Sugin, cô gái vừa bước vào đời với tất cả nhiệt huyết, có lẽ thật sự có cơ hội tránh khỏi số phận. Lặng lẽ và tê dại như Gina, cô ấy không giống như Gina. Giờ làm việc lâu, giọng nói khàn khàn, cũng không biết uống nước để làm ẩm cho cổ họng nghỉ ngơi một chút, làm ẩm cổ họng bằng bình xịt dưỡng ẩm. Làm ơn thử một lần đi mà. Không sao đâu, cái này. Làm sao bây giờ? Chị ổn chứ? Xin lỗi chị nhé. Khoảnh khắc này Gina bị chọc giận. Sugin cũng ý thức được mình có chút quá mức. Cô ấy muốn nói lời xin lỗi với Gina, nhưng vẫn bị lời nói của đối phương cảnh cáo. Dạ. Đừng có đi theo tôi lúc ăn trưa nữa. Sau đó Gina được chủ nhà cho biết, người hàng xóm từng hay nhìn cô, thường xuyên bắt chuyện với cô, đã không may qua đời từ một tuần trước, và cái chết của anh ta cũng lố bịch như cuộc sống của anh ta, lại bị đè chết bởi những cuốn tạp chí. Có lẽ là sự ra đi đột ngột của hàng xóm đã chạm đến trái tim của Gina. Đêm nằm trằn trọc khó ngủ, cô đã mở thẻ nhớ đã lấy từ nhà trước đó, xem lại hình ảnh của mẹ. Nhưng điều mà Gina không ngờ tới, ngoại trừ cảnh mẹ bị bệnh dày vò, còn nhìn thấy trong hình ảnh người cha ích kỷ đó ôm di ảnh mẹ mình, đau đớn bật khóc, khiến Gina không khỏi nghi hoặc. Ông ta rõ ràng đã bỏ rơi mẹ, tại sao sau khi mẹ đi mới trở về? Tại sao luôn để mất đi mới hiểu cái gì gọi là trân trọng? Cô ám ảnh với câu hỏi này, không thể tìm thấy câu trả lời. Nó giống như một đám mây đen bao phủ trái tim cô. Cho đến khi hoàn thành đào tạo người mới, Sugin quen thuộc với quy trình của công ty, bị cấp trên vô tình, xã hội lạnh lẽo, sự thờ ơ của người xung quanh, cùng những lời chỉ triết vô lý từ khách hàng, rên rữa thành một câu máy chỉ biết trả lời câu hỏi. Mai đến lúc đó, cô mới thực sự nhìn thấy vấn đề. Vậy là cô ấy đã làm việc được 1 tháng rồi. Trong 1 tháng, cô ấy nhận được đủ loại cuộc gọi, đối phó với rất nhiều khách hàng kỳ lạ. Còn sự nhiệt huyết ban đầu của cô ấy cũng dần dần bị bào mòn qua những cuộc đối mặt với vấn đề của một số khách hàng. Cô không còn như trước nữa, tích cực giải tỏa lo lắng cho nhau. Nhưng giống như sự thật bây giờ, trả lời câu hỏi theo lời nói, một bên lại như đang tự hỏi chính mình có thực sự thích công việc này, lại muốn quay lại thời gian đơn thuần trong quá khứ không? Có lẽ đó là cuộc sống ngày này qua ngày khác, không thể chịu nổi. Có lẽ là không muốn tiếp tục sống tiêu cực. Chỉ sau 1 tháng làm việc, Sugin không chút do dự lựa chọn nghỉ việc. Và cũng chính tin tức này khiến Gina rơi vào bế tắc không lối thoát. Không hiểu tại sao, một số người có thể dễ dàng rời đi,
dễ dàng thay đổi suy nghĩ, dễ dàng tạm biệt cuộc sống quá khứ, bắt đầu một cuộc sống mới. Nhưng cô cũng không biết, từ chối diễn kịch cùng người khác, chẳng muốn giao tiếp với ai, chỉ biết đeo tai nghe và cắm mặt vào điện thoại, không quan tâm đến những người xung quanh, mới khiến cô tự trói buộc chính mình, đánh mất khát khao hướng về tự do, tựa như những tòa nhà sừng sững, u ám như ngục tù giam hãm linh hồn cô, tựa như căn phòng vô hồn, tăm tối như vực thẳm nuốt chửng thể xác cô. Nhưng rốt cuộc, chính cô mới là người tự xiềng xích đời mình. Thế nhưng, ngay trong lúc Gina tan làm về, một người đàn ông chống gậy bỗng nhiên xuất hiện cạnh nhà cô. Người này tự giới thiệu mình là người thuê nhà bên cạnh. Siang Hun tò mò, tại sao căn phòng này lại rẻ như vậy? Gina sau khi nghe xong bình thản trả lời, có người chết trong căn nhà này, cho nên mới rẻ như vậy. Sau khi nói xong, cô vội bước đi mà không biểu lộ cảm xúc. Về đến nhà, cô vô tình xem camera trên điện thoại, cảnh cha mình đang trò chuyện vui vẻ với tín đồ trong phòng khách. Có vẻ như ông đã dần nguôi ngoai nỗi đau mất vợ, bắt đầu một cuộc sống mới. Nhưng chính sự thay đổi ấy lại khiến Gina băn khoăn, và cô cứ thế chìm sâu vào mớ nghi hoặc, không lời giải đáp. Sáng hôm sau, Gina lại đột nhiên bị một tiếng động đánh thức. Cô khó chịu mở cửa, lại thấy Siang Hun đang dọn đồ, chuyển vào nhà ở bên cạnh. Khi nhìn thấy Gina, Siang Hun còn nhiệt tình chào hỏi anh ta, nhưng Gina biểu lộ không quan tâm. Khi người thuê nhà mới chuyển đến bên cạnh, đối với cô mà nói cũng chỉ là đội hàng xóm mà thôi, làm việc như thường lệ. Nhưng khi làm việc, Gina vô thức chìm vào trạng thái mơ hồ, những nghi hoặc từ đêm qua vẫn đeo bám lấy cô, khiến tâm trí cô không lúc nào được yên. Suhin đã nghỉ việc và người cha đã hồi tâm. Rõ ràng họ đều từng rơi vào mê cung và buồn bã, tại sao lại dễ dàng thay đổi như vậy? Nhìn lại chính mình, trong câu hỏi lặp đi lặp lại này, tâm trí cô bắt đầu xuất hiện một âm thanh chói tai, đánh giá cuộc sống của Gina. Cô thà chôn mình tại chỗ, chứ không muốn đối mặt với mọi thứ, càng không muốn thay đổi. Và ngay lúc ấy, tiếng rục rã từ đầu dây bên kia như châm ngòi bỗng bùng lên dữ dội. 9 giờ 32 phút. Cái gì cơ? À không phải, 23 phút. Đợi đã. Dừng lại đi. Nếu đọc kiểu này thì đừng làm nữa. Đâu phải trò đùa trẻ con. Tiền bạc qua lại đàng hoàng thế này, tôi sẽ báo cáo lên cục quản lý lao động ngay. Nói lại tên chị xem nào. Đau đớn, sâu thẳm, tuyệt vọng, bơ vơ hiện lên khuôn mặt lạnh lùng. Trái tim cô như cơn bão quét qua mặt biển, bắt đầu một cơn bão. Và khi cơn sóng này lắng xuống, sự hèn nhát trong lòng cô cũng hoàn toàn bại lộ. Cô thất vọng ngồi ở góc đường, chôn mình trong gió lạnh, cho đến khi ánh đèn đường đã mở, lúc này mới nhớ ra, đã đến lúc quay lại rồi, trở lại căn phòng lạnh lẽo như mọi khi. Không biết tại sao, con đường yên tĩnh kia bỗng nhiên trở nên dài vô tận, lê đôi chân nặng nề đi trong vô thức. Cô bước đến ngã tư đường, bị nuốt chửng giữa dòng người cuồn cuộn, rồi lại lạc lối ngay chính khúc qua của đời mình. Cuối cùng, Gina vô hồn bước về nhà, nhưng khi đi qua hành lang, cô nghe thấy tiếng cầu nguyện từ nhà bên cạnh. Cô tò mò thăm dò, không ngờ là người mới chuyển đến, đang cùng gia đình và họ hàng, cầu nguyện cho linh hồn người hàng xóm, cầu nguyện cho anh ấy sẽ lên thiên đường, đừng tiếp tục chịu khổ một mình trong địa ngục. Khi nhìn thấy cảnh này, cô lại lạc vào vòng luẩn quẩn những nỗi buồn vô tận. Cô không hiểu, người hàng xóm kỳ lạ đó, sau khi chết cũng có thể được người ta thương tiếc. Tại sao mình còn sống trên đời, lại cô đơn hơn cả người chết? Cô cố gắng tìm ra câu trả lời cho câu hỏi này, cho đến khi cô quay đầu lại, nhìn thấy hình ảnh người hàng xóm lúc còn sống. Cuối cùng cũng nhận ra, có lẽ là do thời gian dài tự cô lập mình, dẫn đến tình huống hiện tại của mình. Trước đây cô luôn cô đơn, không giao tiếp với người khác, không hứng thú với những thứ xung quanh. Cứ tưởng vậy, sẽ không bị thế giới này làm tổn thương. Nhưng cô không biết, đây không phải là sự cô đơn thực sự. Đó là sự tự cô lập. Có vẻ như cô từ chối giao tiếp với người khác. Thực tế cô đã đánh mất chính mình từ lâu. Kẻ lạc lối đã ở quá lâu trong cõi mê đồ, dần dần cũng mất đi dũng khí đối mặt với cuộc sống. Nếu một người không đủ can đảm để đối mặt với cuộc sống, làm thế nào để thay đổi hiện trạng? May mắn thay, sau nhiều lần tự vấn, Gina cuối cùng cũng tỉnh ngộ. Cô nhận ra, đã đến lúc mình cần mở rộng trái tim, đối diện với cuộc sống và đón nhận tất cả những điều mình từng chối bỏ. Thế là cô gọi điện cho Sugin. Thật ra tôi không thích ăn cơm một mình, không thích ngủ một mình, ngồi xe buýt một mình, cũng không thích hút thuốc một mình. Thật ra tôi không thể tự làm bất cứ điều gì. Tất cả chỉ là giả vờ mà thôi. Vì vậy, tạm biệt nhé. Rất vui được gặp em. Chị xin lỗi vì không thể lo cho em chu toàn. Là lỗi của chị. Khi những tâm từ chất chứa bấy lâu
cuối cùng được Gina nói ra. Ấy cũng là lúc cô chính thức giã từ con người cũ của mình, đón nhận một cuộc sống mới. Cô chủ động đến trước mặt Seong Hun, kể về người hàng xóm quá cố. Ngày hôm sau thức dậy, cô cũng không còn thờ ơ như thường lệ nữa, mà là thay một bộ quần áo sáng màu, kéo rèm cửa luôn bị che khuất. Và khi ánh sáng mặt trời đã mất từ lâu chiếu vào, cuộc sống của Gina cuối cùng cũng được tái sinh. Cô không chỉ nghỉ việc ở công ty, mà còn gọi điện cho người cha đã cắt liên hệ. Bố ơi! Ở phòng khách nhà bố, có camera an ninh đó. Lúc đầu là để lúc mẹ ở nhà một mình nên lắp để xem, nên con có thể xem phòng khách nhà bố qua đó. Con sẽ thường xuyên kiểm tra bố qua camera. Chúng ta chỉ nên giữ ở mức đó thôi nhé. Lúc này, trong lời nói của Gina không chỉ có sự tha thứ cho cha, cả sự nhẹ nhõm về quá khứ. Vì quá khứ không thể thay đổi, vậy thì tốt hơn là bình tĩnh đối mặt và chấp nhận. Biết đâu khi cô dám đối diện, những cảnh sắc tươi đẹp chưa từng thấy sẽ hiện ra trước mắt. Các bạn cũng vậy nhé.